Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đan một cái yếm cho bé sơ sinh khoảng từ 1 đến 3 tháng. Đây các bạn xem qua cái mẫu. Đây là cái túi cho bé nè. Cái túi ở hai bên thế này, đường này khâu. Và đây là phần cổ, phần vai, cái dây. Và đây là mặt sau của yếm. Cái yếm này đan khá đơn giản, các bạn chưa biết đan cũng có thể đan được, rất là dễ thương đúng không các bạn, đơn giản và dễ thương. Và các bạn cần có thêm hai cái nút áo nữa. Cái nút này khoảng gần 2 cm, hay là các bạn cũng có thể sử dụng cái nút nhỏ hơn cũng được, cái nút nào các bạn có để các bạn làm cái yếm này. Nếu mà các bạn sử dụng cái nút nhỏ thì các bạn sẽ chừa lỗ khuy nhỏ, còn các bạn sử dụng nút lớn thì các bạn sẽ chừa khuy lớn. Và ở đây mình sử dụng len cúc tần. Cúc tần này là mã màu là 14 và có trọng lượng 50g, tương đương với lại 130m. Màu hồng rất là dễ thương cho bé. Cúc tần cũng có rất là nhiều màu dễ thương, các bạn có thể lựa chọn theo ý thích của mỗi người. Và ở đây mình sử dụng kim khâu này. Kim khâu các bạn có sử dụng bất cứ kim nào các bạn có, miễn sao cái kim này có thể xỏ qua được cái lỗ của, xỏ qua được cái sợi len, có thể xỏ qua được cái lỗ của cái kim để chúng ta dùng để giấu len, giấu sợi. Và đây là cái kim đan. Ở đây mình chỉ sử dụng kim 40, hoặc là các bạn có kim đan thẳng thì các bạn cũng có thể sử dụng kim đan thẳng. Cái kim này là kim size 3.5mm. Và các bạn cũng nên có thêm một cái kim đánh dấu. Đây, kim đánh dấu để chúng ta đánh dấu nếu mà chúng ta sợ quên, để chúng ta phân biệt được cái đường giữa này của cái yếm. Và khi mà đan cái yếm này thì các bạn sẽ đan từ cái phần trên này, các bạn sẽ đan xuống dưới tới phần ống. Bạn đan thân trước và thân sau giống nhau. Thân trước thì các bạn có chừa thêm lỗ khuy áo thì các bạn có thể tùy thích các bạn chừa cho nó hợp với cái yếm mình đan. Sau khi các bạn đan hai thân rồi thì các bạn có thể khâu cái đường đáy và khâu hai bên trước. Sau đó các bạn sẽ móc phần quai, phần cái vai này nè. Sau đó các bạn sẽ đan cái phần túi. Đan xong thì các bạn khâu phần túi vào, khâu cúc, khâu chốt sợi, chốt len, đủ thứ hết. Rồi các bạn khâu hai bên hông lại cũng được, không sao hết, miễn sao ra được cái yếm hoàn chỉnh như thế này. Và các bạn chuẩn bị để mình hướng dẫn các bạn đan cái yếm này nhé. Mong rằng cái bài hướng dẫn của mình sẽ giúp được cho các bạn chưa biết đan, hoặc là các bạn chưa có cái mẫu này, chưa biết đan mẫu này thì các bạn có thể đan được. Mẫu này rất đơn giản, chỉ cần kiên trì, chỉ cần một chút siêng năng và kiên nhẫn thì chúng ta có thể đan được cái áo này. Các bạn có thể sử dụng len cúc tần hoặc là bất cứ len nào cho bé mềm và không bị ngứa. Với cái sợi là khoảng hơn 1mm, khoảng 1,5 hoặc 1,2mm thì sử dụng được kim 3.5, các bạn vẫn có thể sử dụng kim 3mm cũng được. Trước tiên thì các bạn sẽ bắt cho mình 35 hàng, và đây mình sẽ đan từ cái phần phía trước ngực cho xong rồi mới đến ống quần. Và các bạn nhớ chừa một đoạn khoảng 60 đến 70 cm để chúng ta bắt đầu bắt mũi nhé. Cái đầu đoạn các bạn để bên tay phải. Và các bạn ở đây sử dụng kim đan 3.5. Các bạn có thể sử dụng kim đan thẳng, hoặc nếu các bạn có kim đan vòng thì các bạn dùng kim đan vòng. Nói chung là các bạn có kim nào thì các bạn sử dụng kim đó. Thế nên các bạn sẽ bắt mũi, cầm kim bên tay phải. Đây, các bạn chú ý theo dõi nha.
Đó. Đây là chúng ta đã được 2 mũi, 1, 2. Và các bạn bắt 35 mũi cho mình. Lấy sợi bên tay phải, tay ngón cái, lấy sợi bên ngón trỏ. Rồi, kéo sợi. Và các bạn cứ làm như thế cho đến khi đủ 35 mũi. Đây mình sẽ đếm mũi. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 35 mũi. Và chúng ta bắt đầu đan ở hàng đầu tiên. Ở hàng này và đến hàng thứ 10, các bạn sẽ đan theo kiểu là một mũi xuống, hay còn gọi là một mũi K, một mũi P. Đan xen kẽ như vậy cho đến hết hàng. Ở đây là đầu, cái sợi đầu, dây đầu mình sẽ để một bên. Mình sẽ dùng cái sợi dây tiếp theo để mình đan. Mình sẽ đưa kim qua cái chân mũi đầu và tay mình cầm. Các bạn cứ để cái tay như thế nào cho miễn sao các bạn thoải mái nhé. Một mũi K, một mũi B, một mũi K, một mũi B. Và các bạn cứ đan một K, một B, đan cho đến hết hàng. Đưa sợi xuống để đan mũi K, vắt sợi qua kim, kéo sợi qua và đưa sợi lên, đưa kim từ dưới lên, đưa sợi qua kim và kéo sợi qua. Và chúng ta cứ đan một K, một P, K cho đến 35 mũi. Kết thúc hàng thứ nhất sang hàng thứ hai, mình sẽ đan giống như hàng thứ nhất, có nghĩa là một mũi K, một mũi P, một mũi K và đan xen kẽ cho đến hết hàng. Đây bên phải cầm kim bên này các bạn, mình sẽ đâm xuống cái sợi đầu tiên và tay cầm sợi, đưa sợi vòng kim qua kim, kéo sợi, đưa sợi lên. Các bạn sẽ đan mũi P, mũi K, mũi P, mũi K. Và các bạn cứ đan cho mình là hàng thứ hai 35 mũi. Và các bạn sẽ đan đến hết hàng thứ tư, giống như hàng thứ nhất và hàng thứ hai, các bạn đan y như vậy. Sau khi đan được 4 hàng, 1 2 3 4, thì hàng thứ 5 mình sẽ làm lỗ để cài khuy. Và nó ở cái mũi thứ 5, thứ 6, thứ 7, thứ 8. Và các bạn vẫn đan theo cái họa tiết là 1K, 1P, 1K, 1P cho đến hết hàng. 1K, 1P, 1K, 1P. Và ở cái mũi tiếp theo mình sẽ tạo một cái lỗ khuy, đưa kim qua, đưa cái sợi qua kim bên kia và vắt cái sợi này qua. Làm lại nhé, sợi đang ở phía trên, mình sẽ đưa cái mũi qua bên kim này và mình đưa cái sợi xuống. Sau đó mình đưa cái kim này qua, đưa cái sợi qua kim này, đưa cái mũi trước đó, và các bạn chiết cho mình một mũi. Đó. Tiếp tục đưa mũi qua bên kim kia, chiết tiếp tục
2 mũi, đưa kim qua bên này, 3 mũi, đưa kim qua, chiết mũi tiếp theo, mũi thứ tư. Mình đã chiết được 4 mũi nè, 1 2 3 4. Sau đó mình sẽ quay đầu và đưa cái mũi qua bên kim này. Cùng lúc đó mình sẽ đưa sợi xuống phía dưới. Lúc này mình sẽ bắt đầu lấy 4 mũi. Các bạn để ý nhé. Đưa kim vào 2 sợi của cái mũi này, các bạn lấy sợi qua. Sau đó các bạn móc vào cái kim, đã được 1 mũi. Được 2 mũi. 3 mũi. 4 mũi. Và thêm một cái nữa để mình chốt lại với cái mũi bên kia cho chắc. 5. Sau đó quay đầu lại và lại đưa sợi xuống phía dưới, và các bạn sẽ chiết ở đây, đưa cái mũi bên này qua bên kim bên kia và lấy cái sợi này, coi như mình chiết vậy đó. Mình đưa cái mũi này qua trở lại kim để mình móc tiếp, mình đan tiếp đó. Mình đã chiết xong 4 mũi và mình đã tạo cái lỗ khuy của cái 4 mũi đan này. Đây. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Và các bạn tiếp tục đan. Ở cái mũi đan này thì các bạn sẽ đan làm này, các bạn sẽ đan này. Các bạn nhìn mũi trước để các bạn đan, hoặc là các bạn sẽ đếm này. 1K, 1P, 1K, 1P, 1K, 1P, 1K, 1P. Và mũi tiếp theo là mũi K. Đó. Và đan tiếp tục. Đây. K. Các bạn sẽ đan đến còn khoảng 9 mũi thì các bạn bắt đầu tạo cái khuy tương tự như cái lỗ khuy đầu tiên nhé. Mình đan đến còn 9 mũi, 2 4 6 8 9. Mình tiếp tục đan một mũi xuống, mũi K. Và đây mình sẽ tạo lỗ khuy, đưa cái sợi lên và các bạn lấy cái mũi bên này qua kim bên kia và đưa sợi xuống. Sau đó từ dưới cho một cái đưa cái mũi qua bên kim bên này và các bạn chiết 1 mũi, 2 mũi, 3 mũi, 4 mũi. Sau đó quay đầu và các bạn đưa lại cái mũi qua bên kim bên kia, đồng thời đưa cái sợi xuống phía dưới. Và đây các bạn sẽ tạo thêm mũi, đưa kim qua và chúng ta lấy 5 lần như thế này, chiết tạo 4 lỗ, tạo một cái lỗ 4 mũi thì các bạn sẽ chiết 5 lần. Các bạn sẽ lấy thêm 5 lần cái mũi như thế này. 2 3 4 và 5.
Sau đó quay đầu và đưa cái sợi xuống phía dưới. Sau đó đưa cái mũi này qua và chúng ta làm như mũi chiếc, giống như cái khuy trước nhé. Này hơi khó lấy. Đưa mũi quay trở lại. Đó, mình đã chiết được 4 mũi. Mình đã tạo thêm một 4 mũi, 1 2 3 4. Và các bạn tiếp tục đan. Mũi này các bạn sẽ đan lên. Mình đưa sợi lên, mình đan một mũi P, một mũi K, một mũi P và một mũi K. Các bạn thấy lỗ khuy. Và ở hàng thứ 6 các bạn sẽ đan tương tự như hàng thứ 2, thứ 4. Các bạn đan như bình thường nhé. Mình sẽ đan một mũi P, một mũi K, một mũi P, một mũi K, một mũi P và đan luôn cái 4 cái mũi thêm kia, cứ KP KP. Ở đây các bạn sẽ đan cho đến hết hàng thứ 6, đó là mũi K, mũi P, mũi K, mũi P. Và các bạn sẽ đan thêm đến hàng thứ 10 tương tự như hàng thứ 6 này, là cứ một K một P, một K một P. Mình đan đến hàng thứ 10 thì mình xong cái phần nẹp của cái yếm. Đó, đây các bạn xem qua cái khuy nhé. Ở đoạn giữa các bạn cũng đan tương tự như vậy thôi, đó là mũi K và đưa cái kim đánh dấu qua. Một mũi K, đưa kim đánh dấu qua để mình biết cái mũi đó, để lát cứ mặt phải là mình thêm 2 mũi ở hai bên phía giữa của sản phẩm. Những hàng sau tương tự như vậy các bạn sẽ thêm 2 bên ở mặt phải, còn ở mặt trái các bạn không thêm. Ở mặt phải thì các bạn đan là mũi K, mặt trái ở giữa các bạn đan là mũi P. Các bạn sẽ thêm như vậy cho đến trên chân kim chúng ta có 65 mũi. Cứ đan mặt phải mặt trái, mặt phải mặt trái. Tiếp tục là đan phần viền là một mũi P, một mũi K, một mũi P, một mũi K, một mũi P, một mũi K. Rồi sang hàng thứ 13 mình sẽ là ở mặt phải, 2 đầu viền 6 mũi theo kiểu hạt gạo, một K, một P, một K, một P, một K, 2 4 5 và một P, 6 mũi. Sau đó ở phần thân giữa thì các bạn sẽ đan mũi K cho đến cái phần giữa chúng ta tăng thì mình sẽ hướng dẫn tiếp nhé. Đến cái phần giữa này mình sẽ thêm này, sau cái kia kim đánh dấu mình sẽ đưa kim đánh dấu qua.
Để mình sẽ thêm là mình nhấc cái mũi ở đây, nhấc lên, sau đó đan một mũi ca, tạo cái khe cho dễ kim dễ đưa qua nhé. Đan một mũi ca. Khi mà vậy thì cái đánh dấu sẽ di chuyển lên trên. Mình đưa kim đánh dấu vào và đan một mũi ca, đưa kim đánh dấu vào đây. Sau đó các bạn thêm mũi đây ở cái phần này, nhấc mũi lên, là được rồi. Kim đánh dấu đó thì mình sẽ đưa kim đánh dấu đây vào lại ha, và tiếp tục đan mũi ca cho đến phần viền thì mình sẽ tiếp tục đan mũi hạt gạo. Các bạn sẽ đan tương tự như hàng thứ 11 và hàng thứ 12 cho đến khi trên chân kim này các bạn đếm được là 65 mũi thì các bạn dừng lại. Sau khi các bạn đan được 65 mũi thì chúng ta sẽ không có làm cái phần viền như thế này nữa, mà chúng ta đan trơn như thế này luôn. Nhưng mà ở phần phía giữa thì các bạn vẫn thêm mũi, thêm 2 mũi ở giữa. Ở mặt phải thì các bạn đan toàn bộ bằng mũi K, còn ở mặt trái thì các bạn sẽ đan toàn bộ bằng mũi P. Các bạn sẽ tăng ở phần mặt phải, còn phần mặt trái thì mình sẽ không tăng nữa. Các bạn sẽ đan cho đến cái đoạn giữa thì mình sẽ tăng nhé. Khi mà mình móc đến cái kim đánh dấu này thì mình sẽ tăng mũi nè, cái mũi ở giữa nè, đây các bạn sẽ đan một mũi, sau đó mũi tăng ở đây, sẽ đưa sợi lên kim và mình sẽ móc, mình sẽ đan, xin lỗi các bạn, mình sẽ đan một mũi K. Mũi tăng này mình sẽ gọi là mũi M1R, là mình tăng bên phải. Sau đó cái mũi tiếp theo này thì mình sẽ đan một mũi K. Mình để kim đánh dấu lại nhé, để cho không có bị nhầm lẫn khi mà mình tăng cái mũi. Đưa kim đánh dấu qua đây và mình sẽ tăng một mũi ở bên trái, hay còn gọi là mũi M1L. Tăng bên trái, và toàn bộ mũi còn lại các bạn sẽ đan là một mũi K, đan cho đến hết hàng. Các bạn thấy ở những hàng trước thì 6 mũi đầu và 6 mũi cuối mình đan theo kiểu 1K 1P, người ta gọi là mũi hạt gạo, thì nay mình sẽ không đan như vậy mà mình đan toàn bộ bằng mũi K. Khi mà mình đan mặt trái thì mình đan toàn bộ số mũi bằng mũi P. Mình hướng dẫn các bạn đan tiếp cái hàng sau. Hàng sau là mặt trái, các bạn sẽ đan mũi P, đưa kim lên nhé, vòng sợi qua và lấy sợi ra. Đó, các bạn đan toàn bộ bằng mũi P. Và ở hàng mặt trái này mình sẽ không thêm mũi, các bạn sẽ đan tương tự như hàng trước, hàng vừa rồi và hàng mặt trái này, tức là mình sẽ đan toàn bộ. Nếu mà là mặt phải thì mình sẽ đan bằng mũi K,
Mặt trái thì sẽ đan bằng mũi P. Ở giữa mình sẽ thêm 2 mũi ở phần mặt phải, 2 mũi ở giữa giống như những hàng trước, và mình sẽ đan cho đến khi nào mà đạt số mũi bằng 105 mũi thì chúng ta sẽ đan phần ống của yếm, ống quần của yếm. Các bạn cứ đan đến 105 mũi thì mình quay lại nhé. Sau khi các bạn đan được 105 mũi thì chúng ta sẽ chia đôi ra để chúng ta đan cái phần ống quần. Ở đây thì cái phần 1/2 này là 52, nhưng mà sẽ dư 1 mũi, cho nên mình sẽ giảm 1 mũi ở đây để chúng ta có được 52 mũi. Và các bạn sẽ đan 4 hàng, đan trơn 4 hàng. Đó là các bạn sẽ đan, nếu mà là mặt phải thì đan mũi K, mặt trái thì đan mũi P. Và các bạn sẽ đan 52 mũi, là 1/2 của cái phần thân. Còn dư 1 mũi thì các bạn sẽ giảm 1 mũi ở cái phần giữa, tức là cái phần cuối này các bạn sẽ giảm 1 mũi để cho đủ mỗi bên 52 mũi. Sau khi các bạn đan được 105 mũi thì chúng ta sẽ chia đôi ra để chúng ta đan cái phần ống quần. Ở đây thì cái phần 1/2 này là 52, nhưng mà sẽ dư 1 mũi, cho nên mình sẽ giảm 1 mũi ở đây để chúng ta có được 52 mũi. Và các bạn sẽ đan 4 hàng, đan trơn 4 hàng. Đó là các bạn sẽ đan, nếu mà là mặt phải thì đan mũi K, mặt trái thì đan mũi P. Và các bạn sẽ đan 52 mũi, là 1/2 của cái phần thân. Còn dư 1 mũi thì các bạn sẽ giảm 1 mũi ở cái phần giữa, tức là cái phần cuối này các bạn sẽ giảm 1 mũi để cho đủ mỗi bên 52 mũi. Các bạn cứ đan như thế. Cái mũi này là mũi 52 mà mình muốn hướng dẫn các bạn là sẽ giảm 1 mũi, cho nên mình sẽ bỏ cái kim này ra và mình sẽ giảm mũi ở đây. Và mình đã được một ống quần. Các bạn sẽ đan thêm cho mình 3 hàng. Cái phần bên này các bạn có thể đưa qua cái kim bên kim chờ để chúng ta giữ cái mũi mà chúng ta chưa có đan, hoặc là các bạn có thể để luôn trên kim cũng được. Mặt trái thì đan mũi P, mặt phải thì đan mũi K, và mình sẽ đan thêm 3 hàng nữa thì mình sẽ giảm mũi. Sau khi các bạn đan được 4 hàng trơn thì lúc này các bạn sẽ giảm mũi để tạo cái đường bo nè cho cái ống quần. Cái mũi đầu tiên và mũi cuối cùng các bạn không giảm, các bạn sẽ đan 1 mũi, sau các bạn sẽ giảm mũi bằng mũi K, 2T, OG. Tổng cộng là số mũi là 27 mũi. Các bạn cứ giảm như vậy cho đến hết hàng. Còn lại 1 mũi thì các bạn sẽ đan 1 mũi. Đây.
Các bạn đan một mũi P và một mũi K, kết thúc hàng. Sang hàng sau các bạn cũng đan như vậy, một K một P, một K một P, đan 27 mũi. Các bạn xem nha, 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 mũi. Các bạn đan tổng cộng cái hạt gạo này là 7 hàng nhé. Giờ mình sẽ đan thêm 6 hàng nữa, một mũi K, một mũi P, một mũi K, một mũi P, đó. Các bạn đan thêm 6 hàng nữa là chúng ta xong cái phần ống quần. Rồi khi mà các bạn đan xong 7 hàng hạt gạo 1 2 3 4 5 6 7 thì mình bắt đầu chiết mũi nhé. Các bạn theo dõi. Và chiết cho đến hết thì chúng ta chốt len và chúng ta cắt len chừa một đoạn dài để chúng ta có thể khâu phần đáy. Bạn sẽ chiết hết, chiết 27 mũi. Và cái ống khi mà bạn chiết xong cái một ống bên này, bên phải thì các bạn tiếp tục làm ống bên trái tương tự như ống bên phải. Và chúng ta xong cái phần thân. Sau đó các bạn sẽ đan cái yếm thân sau, không cần phải chừa để lỗ khuy. Các bạn đan y như thân trước và chúng ta sẽ có được thân trước thân sau. Chúng ta khâu lại. Cái mũi cuối cùng sau khi chiết các bạn kéo lên, chúng ta chốt sợi. Nếu mà các bạn có thể các bạn sẽ chừa một đoạn đủ để chúng ta khâu phần đáy. Rồi cái ống bên trái thì các bạn lấy thêm sợi, các bạn đan như bình thường, các bạn đan giống như cái ống bên phải. Mình sẽ đan là 4 hàng mũi trơn, có nghĩa là nếu mà mặt phải thì chúng ta sẽ đan mũi K, mặt trái thì các bạn sẽ đan mũi P và đan 4 hàng như vậy. Các bạn sẽ đan tương tự như cái ống bên kia và chúng ta sẽ có được 2 ống giống nhau ha các bạn. Các bạn cứ làm như thế giống bên này. Sau khi các bạn đan xong phần thân trước thì chúng ta sẽ đan phần thân sau giống với phần thân trước. Nhưng mà phần thân sau thì không có chừa lỗ, cài khuy như phần thân trước. Khi mà các bạn đan xong 2 thân trước và thân sau thì chúng ta sẽ úp 2 mặt phải vào và mình sẽ khâu ở phần đáy và khâu ở phần thân bên hông nè, từ dưới ống lên tới cái phần không có đan phần nẹp, chúng ta sẽ khâu lại. Rồi các bạn khâu trước hoặc các bạn đan cái phần dây quai áo, phần quai của cái yếm nè, các bạn sẽ đan cái phần này trước hoặc là khâu trước cũng được. Thì ở đây các bạn sẽ bắt cho mình là 6 mũi ở hai bên nhé. Mình sẽ bắt là 6 mũi. Các bạn có thể sử dụng cái kim móc để chúng ta lấy mũi lên, hoặc kim đan cũng được. 1 mũi,
mũi, 3 4 5 6. Khi mà lấy 6 mũi đây này, 2 4 6 thì chúng ta bắt đầu đan. Đan theo kiểu 1K 1P, 1K 1P, và đan làm sao mà cái phần cái mũi trước và mũi sau nó ngược cái mũi nhau là được. Là chúng ta đan giống như cái phần viền của cái áo vậy các bạn. Nếu mà các bạn có thể nhớ cái mũi thì chúng ta sử dụng là 6 mũi, còn không thì các bạn sử dụng là 7 mũi cũng được nhé. 7 mũi thì các bạn không phải nhớ này. Các bạn nhìn nhé. Khi mà cái dòng trước chúng ta sẽ đan như vậy rồi thì các bạn sẽ để ý này. Ở đây mình nhìn thấy nó là mũi K thì mình sẽ bắt nó là mũi B. Là chúng ta sẽ có được mũi hạt gạo nhé. Rồi ở đây là mũi P, các bạn đưa xuống là mũi K. Đó, để nó đối xứng nhau nó sẽ ra được cái mũi hạt gạo. Và các bạn cứ đan cái dây qua như thế cho đến là 7 cm thì chúng ta kết thúc, chúng ta sẽ chiết lại và chốt len, dấu len, và chúng ta khâu thêm cái phần cúc áo vào cái quai nhé. Đó. Khi mà ở đây là mũi P thì các bạn sẽ đan là mũi K. Các bạn cứ đan như thế cho đến được 7 cm của phần dây quai này. Các bạn đan xong thì các bạn khâu các hai thân lại với nhau. Sau đó các bạn sẽ chốt len và chúng ta sẽ giấu len và chúng ta hoàn thành được cái phần áo. Đó, các bạn cứ làm như thế cho đến hết hàng nhé. Mặt vải đây. Sau khi các bạn hoàn thành xong cái phần thân áo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đan cái túi. Các bạn sẽ chừa một đoạn dài chừng 50 cm. Đây đầu sợi các bạn để bên tay phải và chúng ta sẽ bắt 23 mũi để làm cái túi. 2 3 4. Các bạn bắt giống như những lần trước thôi. Sau khi các bạn bắt được 23 mũi 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23, chúng ta bắt đầu vào phần đan của hàng 1 này. Ở cái phần túi thì các bạn sẽ nẹp tức là mình sẽ viền 2 đầu bằng mũi hạt gạo. Mình sử dụng mỗi bên là 6 mũi hạt gạo này. 1 mũi K, 1 mũi P, 1 mũi K, 1 mũi P, 1 mũi K, 1 mũi P. 2 4 6 là 6 hàng viền. Thì cái mũi sau cái mũi thứ 6 này các bạn sẽ tăng mũi và các bạn sẽ tăng ở phần mặt vải 1 mũi, 2 mũi, và chúng ta sẽ đan 17 mũi, tức là mình sẽ trừ đi 2 mũi tăng, đó là mình sẽ đan 15 mũi K. 3 4 5 6 7 8 2
9. Mình nói lộn nhá, 12 23 trừ cho mỗi bên là 6 là còn 11 mũi, và mình trừ 2 mũi tăng, đó là còn 9 mũi bên trong. Đây là còn 7 mũi, là 2 4 6 7, và mũi này chúng ta sẽ tăng nhé. Đó. Sau đó các bạn sẽ đan một mũi P, một mũi K, một mũi P, một mũi K, một mũi P. Ở cái phần túi này các bạn sẽ đan mặt phải là mũi K, cái phần ở giữa, còn mặt trái là mũi P, và chú ý là sẽ tăng mũi ở sau cái phần sau cái đoạn viền 6 mũi là mũi thứ 7 chúng ta sẽ tăng, và gần ở cuối này cũng chúng ta sẽ tăng, mà tăng ở mặt phải. Các bạn cứ đan như thế, cứ mặt phải thì chúng ta tăng, còn mặt trái đan không vậy thôi, đan theo họa tiết và đan trơn ở phần giữa. Các bạn đan như thế cho đến khi chúng ta đạt được số mũi là 53 mũi thì chúng ta sẽ chiết mũi, chúng ta kết thúc cái phần chúng ta sẽ kết thúc cái phần làm túi. Đây, cái mũi này là tăng là 2 4 6 thì mình sẽ đan mặt sau, mình sẽ đan là mũi P. Đó, các bạn sẽ đan cho đến hết hàng nhé. Hàng thứ 3 các bạn sẽ đan ở mặt phải là các bạn sẽ tăng mũi, hai cái phần viền ở hai bên đan kiểu hạt gạo, đó là một mũi K, một mũi P cho 6 mũi. Hai bốn năm, thêm một mũi nữa là mũi thứ 6, và ở mũi thứ 7 các bạn sẽ tăng một mũi. Mình sẽ lấy cái mũi ở đây nhé, hoặc các bạn có thể thêm ở đây cũng được, mình thêm ở đây đi, tăng một mũi, và sẽ đan ở phần giữa này là mũi K. Và sau đó các bạn sẽ chú ý là đan tương tự như hàng 1, hàng thứ 2 là mặt phải mặt trái, mặt phải thì chúng ta sẽ tăng, còn mặt trái thì chúng ta đan không vậy. Và nhớ đan viền hai bên, mỗi bên là 6 mũi. Hai bốn sáu bảy, mình sẽ thêm mũi ở phần bên trái nhé. Và 6 mũi còn lại đan theo kiểu hạt gạo.
Sau khi các bạn khâu cái quai của cái áo này với độ dài là khoảng 7 phân 7 cm thì các bạn sẽ chốt, các bạn sẽ chiết cái mũi để cho nó không bị sổ, và các bạn sẽ khâu cúc vào, chúng ta sẽ được cái như hình này. Còn cái phần mà túi áo thì các bạn khâu đan xong thì các bạn cũng chiết theo đường viền này, sau đó các bạn sẽ khâu đường này và khâu đường này để có cái miệng túi hai bên thế này. Và các bạn khi mà các bạn đan á, thì các bạn đầu sợi thì các bạn chừa ra một đoạn khá dài một chút xíu để mình sử dụng cái sợi đấy để mình khâu luôn. Ở dưới này cũng vậy, khi mà các bạn đan xong và chốt sợi chốt len ấy, thì các bạn cũng sẽ sử dụng cái sợi đấy đủ dài để các bạn khâu cái đường này vào. Khâu xong thì các bạn giấu sợi và cắt sợi. Và các bạn sẽ mình khâu cái túi trước, xong rồi mình mới khâu cái đáy rồi khâu hai bên hông. Để khâu hai bên hông thì các bạn sẽ sử dụng cái kim khâu len mà các bạn có, để các bạn có thể luồn được cái sợi cái len qua cái lỗ kim này, và các bạn sẽ khâu ở hai bên hông. Các bạn sẽ ở mình thì mình sẽ để mặt phải và mình sẽ khâu các bạn sẽ khâu từ cái phần dưới cái ống quần này đến cái phần này thôi, là mình khâu cái phần thân của cái yếm. Các bạn ở ngay cái phần đầu này thì các bạn khâu qua khâu lại để cho cái đường đầu này nó được chắc hơn. Khâu qua khâu lại 2-3 lần đó. Sau đó các bạn sẽ khâu. Các bạn chú ý là nếu mà các bạn không quen thì các bạn có thể lấy kim đánh dấu để đánh dấu hai bên để cho nó không có bị lật ha. Đấy, các bạn sẽ khâu như thế này. Các bạn khâu từng mũi. Ở đây thì mình đan hai bên đều nhau cho nên số mũi cũng đều nhau, và mình khâu là mũi này mũi kia không có bị chật nhau. Và các bạn sẽ khâu cho đến hết, cho đến cái phần mà nẹp của cái phần nách thì mình sẽ chốt lại. Mình cũng khâu qua khâu lại giống như cái phần ống quần này. Đó, các bạn sẽ khâu cho đến đây, và các bạn giấu len, giấu sợi và chúng ta cắt đây. Nếu mà các bạn khâu nó bên mặt trái nó sẽ ra đường như thế này, sau đó các bạn giấu len, giấu sợi, cắt đi, và chúng ta hoàn thành được chiếc áo, chiếc yếm cho bé. Sau khi các bạn khâu phần hai bên hông xong, đây, đã khâu rồi đây, và các bạn cắt giấu sợi, chốt len, giấu sợi và cắt sợi, thì chúng ta sẽ được một cái yếm cho bé, cho trẻ sơ sinh như thế này. Đây. Mình đã đan và khâu hoàn chỉnh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Rất mong sự góp ý của các bạn, hoặc là các bạn có thắc mắc gì về cái mẫu này thì các bạn có thể inbox hay là comment bên dưới cho mình sẽ trả lời tất cả các câu hỏi của các bạn đặt ra. Mình hy vọng rằng hôm nay mình hướng dẫn cái phần yếm cho bé này các bạn sẽ làm được. Và nếu mà các bạn làm được thì các bạn có thể gửi hình ở dưới comment cho mình cũng được, hoặc là inbox qua Facebook. Mình thấy những cái sản phẩm của các bạn làm dựa trên cái video của mình
thì mình rất là vui, và điều đó cũng là động lực để cho mình tiếp tục làm thêm những sản phẩm mới để hướng dẫn các bạn cùng làm. Các bạn có thể nếu mà bạn nào chưa đăng ký thì các bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh của mình, và đừng quên nhấn chuông để thông báo cho các bạn cái video tiếp theo mình làm, mình đăng, để các bạn không có bỏ lỡ những cái video sau này.